Làm hoa từ giấy đã không khó mà lại còn xinh nữa. Một cây hoa hình trái tim rực rỡ sắc màu thế này, nhìn yêu vô cùng. Bây giờ làm cùng với mình nha. Mình sẽ sử dụng xốp dẻo để cắt thành hình trái tim. Ở đây là mình đang muốn làm một cây hoa hình trái tim. Nếu như mọi người muốn làm hình khác, ví dụ như là hình tròn, hình bầu dục hoặc là một hình nào đó bất kỳ, thì mọi người cứ cắt theo ý của mình nhé. Mọi người có thể dùng xốp dẻo giống như mình, hoặc là mọi người dùng cái xốp chuyên để cắm hoa ấy, cái xốp màu xanh mà chuyên để cắm hoa như mọi người dùng cái đấy cũng rất là ok luôn ý. Mình vẫn thích dùng xốp dẻo hơn, tại vì ở đây là mình sẽ dùng keo để gắn hoa lên trên xốp, thì cái xốp dẻo này nó sẽ bám keo rất là chắc. Còn cái xốp màu xanh, cái xốp mà dùng để cắm hoa ấy, nếu như mà mình dùng một cái que nhỏ để mình cắm vào thì rất là ok. Còn nếu như mà mình dùng keo để dán ấy, thì so với cái xốp này nó sẽ gắn không chắc bằng. Tại vì là cái xốp kia nó sẽ có cảm giác hơi bột bột một xíu nha, cái bề mặt nó cảm giác hơi bột bột, nó hơi bở một chút. Còn cái xốp dẻo này thì nó dính keo sẽ chắc hơn nha. Mình làm kích thước vừa phải thôi, nhỏ nhỏ thôi, tại vì dùng là để trang trí trên bàn ấy. Nếu như mà mọi người có một cái vị trí rất là rộng để cái cây hoa này ấy, thì mọi người sẽ làm cái kích thước to hơn nha. Ở đây thì cái bàn của mình vừa phải, thế nên là mình cũng sẽ làm một cây hoa với kích thước vừa phải thôi. Mình dùng cành kẽm to bọc giấy để làm thân cây. Cái cành này bọc giấy màu xanh luôn, thế nên là sau khi mà cắm vào như thế này thì mình sẽ không phải quấn cái cành cho nó màu xanh nữa. Mình có thêm một chút keo để cái cành này gắn thật chắc vào cái phần xốp nha. Tiếp theo là đến phần chậu cây nha. Mình sẽ dùng cốc giấy. Nhà mình có rất là nhiều cốc giấy, nhưng mà cốc giấy này không dùng để uống nước, mình toàn dùng để làm đồ decor, đồ trang trí thôi. Cây hoa hôm nay mình làm sẽ rất là rực rỡ, rất là nhiều màu sắc. Thế nên là cái phần chậu cây mình sẽ cố gắng để trang trí cho nó đơn giản thôi. Ở đây là mình sử dụng giấy bìa màu nâu để phủ kín cái cốc để làm cái chậu màu nâu nha. Sau đó thì có trang trí một ít lên đơn giản thôi, vì cái cây của mình đã rất rực rỡ rồi, và mình muốn mọi người khi nhìn vào mọi người sẽ chú ý lên cái phần hình trái tim, cái phần có nhiều hoa hơn là cái phần chậu cây. Thế nên chậu cây sẽ làm thật là đơn giản thôi, nhưng mà gọi là vẫn phải trang trí một chút nha, thì nhìn nó mới xinh được. Mọi người có thể là tô màu cũng được, hoặc là mọi người dùng giấy bìa hoặc là giấy thủ công, giấy màu để mình dán lên trên cái phần chậu cây đều được nha. Thêm keo vào, sau đó thì mình gắn cái phần cành cây xuống, rồi mình mới thêm đất nặn nhá. Mọi người nhớ là cứ cho một ít keo vào để gắn thật là chắc, sau đó thì mình chèn thêm đất nặn vào thì sẽ đảm bảo là cái phần cây và cái phần chậu nó sẽ gắn rất là chắc vào nhau. Đến phần quan trọng nhất nha, chính là phần để làm các bông hoa cho cái cây của ngày hôm nay. Mình dùng giấy origami. Ở đây kích thước mình đang sử dụng là giấy vuông 7x7. Mọi người có thể làm to hơn hoặc nhỏ hơn, mình điều chỉnh cho phù hợp nhé. Trước tiên thì mình sẽ vẽ hình các cánh hoa, sau đó thì sẽ cắt theo cái đường vẽ. Mọi người có thể dùng cái dập để mình không cần phải cắt, không cần phải vẽ nữa, nhưng mà mình thấy vẽ xong rồi cắt cũng khá là ổn. Hoặc là nếu như bạn nào khéo tay ấy, mọi người có thể không cần vẽ, cứ thế mình cắt luôn cũng khá là ổn nha. Đợt trước thì mình cũng có làm hoa kiểu này rồi, nhưng mà vì là không cần phải có cái đường cong như này nhiều ấy, thế là mình cứ thế mình cắt thôi, và mình cảm thấy cũng khá là ok. Thì mọi người cũng có thể tham khảo cái video đó, sau đó là mọi người làm hoa nhé. Nó không bị khó đâu, khá là dễ thôi. Có thể là bông đầu tiên mọi người chưa quen, nhưng mà khi đã làm được 1 đến 2 bông rồi thì mọi người quen tay hơn, thì cứ yên tâm là rất là dễ và làm khá nhanh thôi. Mình cũng sẽ không bị mất quá nhiều thời gian đâu. Sau khi đã vẽ xong rồi thì bây giờ mình cứ cắt theo đường vẽ thôi. Cắt như thế này là cắt xong mình quấn vào được luôn nhá, mình không cần phải tỉa thêm gì nữa. Hoặc là mọi người cũng cứ thế mọi người cắt tròn, cắt các đường tròn theo kiểu hình xoắn ốc từ ngoài vào trong thôi, không cần phải tỉa cánh kiểu này cũng được. Lên hoa nó vẫn sẽ xinh nha. Mình thì kiểu hay bị cẩn thận quá, thế nên khi mà đã vẽ cái đường như này rồi mình sẽ cắt chậm chậm để theo đúng cái đường đấy. Nhiều khi là bảo là làm nhanh thêm một chút để không bị mất quá nhiều thời gian, không bị lâu ấy, nhưng mà mình không thể làm nhanh nổi, tại vì làm nhanh thì mình hay bị làm ẩu. Thế nên là mình cứ kiểu chậm chậm thôi, chậm nhưng mà chắc ấy. Thì nếu như mà mọi người quen tay thì mọi người cứ cắt nhanh hơn nha.
cái số lượng hoa của cái cây hoa này, nếu mà mình làm bông hoa nhỏ nhỏ thì mình cũng sẽ cần nhiều một chút. Thì mọi người nếu như cảm thấy mà cắt một bông này hơi lâu thì mọi người có thể gập vài lượt giấy vào. Tức là mình vẽ một tờ thôi nhưng mà mình có thể để chồng lên 2, 3, 4 hoặc 5 tờ tùy vào độ dày của giấy để mình cắt thì sẽ nhanh hơn nha. Còn ở đây là mình đang làm với cắt từng tờ một để mọi người nhìn cho rõ. Còn nếu mà mình gập nhiều thì mình sợ là mọi người nhìn nó sẽ bị rối. Mình dùng cây cuốn giấy để cuốn cánh hoa lại. Có cái cây này thì tiện hơn rất là nhiều. Còn nếu không thì mọi người có thể dùng cái nhíp nhỏ hoặc là mình dùng tay mình vẫn cuốn được nha. Mình đã làm hoa này rồi và lần trước là mình cũng dùng tay để cuốn. Nhưng bây giờ vì là tiện có cái cuốn giấy này thì mình cuốn nó sẽ dễ hơn, nhanh hơn. Cứ thế cuốn cho đến khi hết giấy. Rút cái cây này ra xong thì mọi người sẽ thấy là nó cuộn vào khá là nhỏ. Thì bây giờ là mình sẽ nới tay dần dần ra để mọi người lựa chọn được cái kích thước hoa cho phù hợp nhá. Nếu mà mình cứ nới tay nhiều thì bông hoa nó sẽ xòe nhiều hơn, các lớp cánh nó sẽ thưa hơn một chút. Còn nếu như mà mình nới tay ít thì mình cứ nới ít một để mọi người xem là cái tầm nào mọi người cảm thấy vừa thì mình sẽ thêm keo vào để cố định nha. Keo chỗ này dán thì mình vẫn khuyên mọi người là dùng keo nến cho nhanh. Dùng keo sữa cũng được nhưng nó sẽ bị lâu. Và trong cái thời gian mà nó chưa khô ấy thì mình vẫn cứ phải cầm hoa để giữ. Còn keo nến ở đây như mọi người thấy thì sau khi mà mình gắn vào khoảng tầm 2 đến 3, 4 giây là keo khô rồi và bông hoa của mình đã được cố định luôn rồi. Làm nhiều màu thì cây hoa của mình sẽ rực rỡ. Còn không thì mọi người có thể là chọn một màu hoặc là mình chọn theo tông màu. Tức là ví dụ như màu cam, mình chọn cam từ đậm đến nhạt. Hoặc là mọi người chọn cái tông màu đỏ cam ấy, có thể là cả đỏ, cả cam, cả vàng đều được nha. Ở đây thì mình chọn rực rỡ rất là nhiều màu luôn ý. Tại vì mình đang muốn là thay đổi cho cái góc bàn học của mình để cho nó rực rỡ hơn, nó tươi vui hơn. Thế nên là mình sẽ làm thật là nhiều màu rực rỡ. Và thực ra nhìn như này cũng khá là vui mắt ý. Ngồi vào cảm thấy có động lực hơn để học tập, để làm việc với mọi người. Rồi thêm keo nến và gắn từng bông hoa một. Vì ở đây là làm nhiều màu thì nên là mình sẽ xếp các màu xen kẽ nhau. Cứ màu đậm với màu nhạt cạnh nhau thì cái hoa của mình sẽ nổi bật hơn, đẹp hơn. Các bông hoa thì mọi người không nhất thiết là phải thật đều, thật bằng nhau. Ở đây thì mình cũng có làm, có bông thì không may to hơn một chút, có bông thì nó lại bị nhỏ hơn một xíu. Nhưng mà tổng thể lại thì nhìn hoa vẫn rất là xinh nha mọi người. Mình sẽ gắn thêm vài hình trái tim màu nhẹ nhẹ thôi lên trên chiếc chậu để trang trí thêm cho chiếc chậu một chút. Nhưng mà nó vẫn sẽ không quá nổi bật nha. Đảm bảo tiêu chí giống như vừa rồi mình nói là mọi người khi nhìn vào thì mọi người sẽ chú ý vào phần hoa nhiều hơn. Còn chiếc chậu thì vẫn sẽ xinh mà nó kiểu nhẹ nhàng thôi, mọi người sẽ không chú ý đến phần chậu nữa. Nhìn vào như thế này là cảm giác có động lực hơn rất là nhiều rồi nha. Chúc mọi người sẽ có những thành phẩm thật là xinh. Nhớ subscribe và bật thông báo để đón xem ngay khi có video mới nha. Cảm ơn mọi người nhiều.